Một mình ta phiêu du nơi đây chốn trần gian, tình cờ gặp em một người đẹp tựa muôn cánh hồng, làm cho con tim ta hôm nay ngất ngây tình đắm say. Trời cao đã ban cho ta duyên kiếm gần nhau, thì nguyện xin mãi gửi cho người tình yêu đắm đuối. Ấp ôm bao mộng say, ấm êm trong vòng tay, gần bên nhau nguyện suốt đời không xa. Gió mây cùng hòa quyện vào lời hát thần tiên, gửi trao người ngàn điều tuyệt vời yêu suốt đời, cùng theo mấy ngàn bay về nơi xa bình yên với nhau. Ấm ôm ngàn kỷ niệm ngọt ngào với thời gian, chốn thiên đường chỉ còn lại tình yêu chúng mình. Cầu xin cho trời cao cho đời ta sẽ luôn có nhau. Phiêu du nơi đây chốn trần gian, tình cờ gặp em một người đẹp tựa muôn cánh hồng, làm cho con tim ta hôm nay ngất ngây tình đắm say. Trời cao đã ban cho ta duyên kiếm gần nhau, thì nguyện xin mãi gửi cho người tình yêu đắm đuối. Ấp ôm bao mộng say, ấm êm trong vòng tay, gần bên nhau nguyện suốt đời không xa. Gió mây cùng hòa quyện vào lời hát thần tiên, gửi trao người ngàn điều tuyệt vời yêu suốt đời, cùng theo mấy ngàn bay về nơi xa bình yên với nhau. Ấm ôm ngàn kỷ niệm ngọt ngào với thời gian, chốn thiên đường chỉ còn lại tình yêu chúng mình. Cầu xin cho trời cao cho đời ta sẽ luôn có nhau. Cuộc tình đẹp cho anh, chọn đời thuộc về anh. Từng bên anh hôm nay là có anh. Nếu hai đứa như cánh chim thư tha bên trời, ước lo hót ca bao lời, chắp đôi cánh trên hoàng đời, tiếng ca vút cao như đời. Yêu nhau nhé anh, thêm thu mặn nồng. Dù cho mỗi giây mưa rơi, hát yêu trên những cung nhạc sao trăm năm. Dành cho anh một đời là cô
nếu hai đứa như cánh chim thướt tha bên trời, lướt lo hát ca bao lời, chấp đôi cánh trên hoang đời, tình ca vút cao yêu đời, yêu nhau nhé anh, thiên thư ngàn nồng. Dù cho mưa say mưa, rơi hát yêu trên những cung nhạc sau trăm năm, tình còn đây dù cho hoa phai hay, cho nắng phai trên khóe môi.
chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nở thế nào. Phận nghèo chẳng dám ước cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên dai nâu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi. Gặp tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này vương số lắm con. Muốn cho buồn tròn nhà anh môi giới môi mai đưa tình. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 20 mấy, quen lắm nhìn sơ em biết ngay. Chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu làm lớp cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá xôn xao nở như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nở thế nào. Phận nhau chẳng dám mức cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên dai ngâu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi. Cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này vương số lắm con. Muốn cho buồn tròn nhà anh môi giới môi mai đưa tình. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 20 mấy, quen lắm nhìn sơ em biết ngay. Chẳng ai xa lạ mà chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu năm lo cưới cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu năm lo cưới cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu năm lo cưới cuối năm thêm người. Giúp cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời.
sống sinh nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt canh trong tay, chúc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trong năm thắm duyên đầu, mãi bên nhau trong con đầy. Trai thật là ok.
đúng rồi chứ. Một lần yêu khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng trọn đời dây ngẫu trăm năm bền lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời, anh nhìn em thiết tha trong vòng tay liên hoa, nụ cười say đắm như du hồn anh. Mộng vàng đắm say, người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đừng đắng đàng hoàng, người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như an chiều trôi, lời chót lời đầu môi. Em ở đâu anh tìm? Thank you.
chờ xem yêu cầu ca hát của anh Nguyên. À, xin mời anh Nguyên. Và trong khi chờ đợi, xin mời tiếng hát của anh Mười với ca khúc Đỡ Bàn Chân. À, xin mời anh Mười.
gần, không lấy em lấy chồng xa. Giờ đây nhớ mẹ thương cha, còn đâu mà thông thao đi về nhà thăm. Xa xăm nơi chốn bừng điền, ăn bông mà điên điển, nghiêng mình nhớ đất quê, chồng xa em khó mà về. Hò ơi, ơi hò, chồng xa em khó mà về. Hò ơi, ơi hò, chồng xa em khó mà về. Ta hoan hải đành
chồng thế thôi, nhưng ai đã về trong người có hiểu thì mới thương tôi nỗi niềm riêng chồng. Cô giao khẩu góp đi ngủ cho cô ba này này. Cô ba cũng đại diện cho chúng ta. Những lý do sức khỏe. Ngày cưới chỉ thấy trong lòng tình yêu biết mai sẽ là xa vời theo chồng về bên tương lai thì lòng xa vẫn vương nhiều môi còn đấng sinh thành lấy ai phụng dưỡng bên đây lấy nè. Những ai đã vui trong đời có hiểu thì mới thương tôi mọi niềm riêng nói chẳng nên lời. Những ai đã vui trong đời có hiểu thì mới thương tôi mọi niềm riêng nói chẳng nên lời. Còn đêm nay cùng em nhiều tâm sự để sớm mai chị xuất gia theo chồng. Bao năm qua vẹn toàn câu hiếu thảo phụng dưỡng sông thân chỉ trọn đạo làm sương khuya còn thương dần trắng lạnh ngọn gió thu gầy heo lá trên cành qua năm canh truyền trò em thấu hiểu chỉ cùng an tâm theo dòng về làm
để cháu nó có đôi lời đáp từ trong ngày sinh khổ về trang trọng biết bay. Thành đó
Mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua.
chào mừng em năm nay sẽ có người câu chầu hỏi cưới, đâu có ai ngó lời yêu mình mà anh đào lê cứ lê gì. Em ơi đừng lo dù anh chưa nói một lời, anh đã mừng rồi yêu em. Yêu anh yêu anh yêu em nhân đời. Em ơi lòng anh đâu giấu giếm gì, thương em từ lâu lắm rồi. Anh không ngó lời em đâu ra thế. Cùng bạn bè khách quý của Hò Đại Đái lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Thay mặt Hò Đại Đái, tôi xin giới thiệu thành phần dự đại diện dự buổi lễ hôm nay trong nữ đường không có. Thứ nhất là có hai bà nội ngoại của các cháu đường xá xa xôi cách trở bản hàng 20 cây số nhưng mà đã bớt chút thời giờ vào đây đến dự lễ của hai cháu. Hai là vợ chồng chú tươi cô Hiền. Ba là ông chú Đô và vợ chồng bác kỳ Tuyết. Tôi là đại diện cho thành phần họ Hiền đang là trách nhiệm và bổn phận cao quý của người làm cha làm mẹ. Hôm nay là ngày 30 tháng 7, là ngày 18 tháng 6 năm 2021. Họ nhà trai chúng tôi sau khi hai cháu quen biết, tìm hiểu và đi ra đến tỉnh thương yêu, được sự đồng ý nhất trí của hai cha mẹ và đồng tộc hai họ, cho biết họ nhà ta chúng tôi đến trình lễ với họ nhà gái gồm các phần lễ như sau: những chầu nên dâu nhà người thì là có mâm chầu gốc, hai là mâm bánh kẹo, ba là mâm dây cây, bốn là mâm mâm trái cây và thứ năm là mâm lễ bạc. Để chương trình với gia nhân họ nhà gái hôm nay là đúng là trong lễ giáo hoặc là địa phương của mỗi địa phương nó có cái buổi phong tục khác nhau, thì bọn tôi thay mặt cho họ nhà trai mang lễ vật đến trình diễn họ nhà gái, mong được họ nhà gái chấp thuận để các cháu nên duyên vợ chồng và đi đến gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn họ nhà gái. Đây là thầy nhà trai. Đúng là cái thứ suốt mà để tôi trên họ nhà trai thì hôm nay là cái ngày là vui của các cháu, gia đình nhà cô chú thì cũng là phụ cái thức lô gan đâu gan con lễ. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Mâm chầu mâm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng. Ý ya là duyên vợ chồng. Từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Quán bà quán bá, quán viên nâng ly mà chúc mừng. Chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Từ lâu anh đã ước ao ước
cho chúng mình sớm chiều bên nhau. Thương em anh có miếng trầu cây, mong em giữ lấy nỗi giấy tờ hồng. Giấy tờ hồng anh thương anh nỗi, giấy tờ hồng sẽ mối đường duyên. Cô dâu xinh quá là xinh, đến chú dê hiền thấy bà xứng đôi. Đẹp trai ăn nói lại hay, em đây xin giữ lấy ngay miếng trầu. Hôm nay em khoác áo hồng, đàn trai đàn gái chung vui chúc mừng. Người người
tiên đến hãy mà cô bán tôi cũng xin giới thiệu đây là ông nội. Sai lòng ngất ngây ngàn khúc ca trong lời thiết tha ánh nắng ban mai như su tình bao tiếng cười reo vui nâng rượu ly chúc nhau mong trăm gian sôi sôi tình yêu thương triền miên rung vang lời ca chúc nhau hát ru tình chúng ta tiếp tục rồi đó bác Thảo chàng đứng bên trao nàng chiếc hôn ánh mắt yêu thương không sao rời xa chỉ những đeo tay có nhau trong đời sẽ sống mãi tình yêu này. Kìa pháo hoa từng bừng đón dâu, kính chúc cho đôi quyên ương bền lâu, tiếng yêu thương kết duyên cao trầu, đắm say lòng ngất ngây. Ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thước tha quá mặn khiến ai lòng rối bơ. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Một lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên, rung vang lời ca chúc nhau hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa. Cô gì anh em nội ngoại đồng tộc họ gái lễ vô quy đối với họ nhà trai đã trình kiến lễ với họ nhà gái và họ nhà gái đã kết hôn thì để tiếp theo cái lễ để theo cái phong tục của mỗi địa phương thì tôi thay mặt cho họ nhà trai trình cái lễ xin cưới trình cái lễ xin cưới đối với họ nhà gái tức là có đứng chầu cây rượu. Thì là xin cưới thì cái này thì cũng đề nghị cho mọi người cái chấp thuận thì cái này thì đã được sự đồng ý thống nhất của các cháu cũng như là hai bên gia đình rồi. Thì cái ngày 24 tháng 6 âm lịch á, tháng 6 âm lịch và do cái điều kiện đường xá nó xa thôi rồi cái
thì cũng theo hôm nay làm cái lễ phục quy thì xin phép các cụ cho phép hoàn là trai trình cái lễ chầu cao xin cháu để xây dựng gia đình cho các nam. Hoa mai vàng, mai vàng đó mùa xuân sang, là ngày anh đến rước dâu đình làng. Ông tơ sẽ nối duyên mình, duyên tình tươi thắm thắm như chi hồng. Chi hồng theo phụng theo long, theo màu áo cưới thắm duyên đôi mình. Ông tơ ông sẽ duyên ta. Thầm mơ ước ngày lớn sẽ qua, thương em nớt na xinh xinh, thương anh biết lo tương lai. Tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta, khi mai khoe sắc đón xuân là ngày hai đứa đến. Hoa mai vàng, mai vàng đó mùa xuân sang, là ngày anh đến rước dâu đình làng. Ông tơ sẽ nối duyên mình, duyên tình tươi thắm thắm như chi hồng. Chi hồng theo phụng theo long, theo màu áo cưới thắm duyên đôi mình. Ông tơ ông sẽ duyên ta. Miếng cao ngày xưa ngày xưa, chữ tình chữ duyên ngày nay ngày nay, kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn kín, sẽ kết dây tơ hồng
đôi lứa nên vợ chồng son sắc son môi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương đang đang đình đám duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu ngày xưa ngày xưa anh trong tháng này không chỉ là hôm nay có cái lễ ngày thứ hai thì có ta có mẹ miền là có các ông bà có các anh mẹ thế thì giờ đến giờ cô dâu chưa để khi mình ra đi tiệu mời ra để ai ngày nay ngày này miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khan khít sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son môi duyên trầu cau tình đắm duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông bến uyên ương đang duyên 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 lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay ha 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 các cô dì anh em nội ngoại đồng tộc con gái và khách quý, hôm nay con nhà ta chúng tôi rất vinh hạnh được họ nhà gái tốt nhất đồng nghiệp trong quá trình làm đại y có vấn đề gì mà họ nhà ta chưa đáp ứng được và còn sai sót mong được họ nhà gái thông cảm. Một lần nữa thay mặt cho gia đình họ nhà ta xin kính chúc quý ông quý bà các bác các chú cô dì anh em và khách quý họ nhà gái lời chúc sức khỏe và lời chào cảm ơn các xin trân trọng cảm ơn. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chưa lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để
dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dấu cho nay còn nghèo. Lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng nhất. Đầu mở đầu câu chuyện, miếng cao sẽ thắt chặt hai trái tim yêu nhau, mãi mãi không hề rời xa nhau. Anh là một nửa của đời em là một nửa của đời anh, tuy hai mà một trọn đời bên nhau. Và giờ đây xin quý vị và các bạn hài hướng mắt về sân khấu để chào đón đôi tân lang, tân gia nhân thật lộng lẫy nhất, hạnh phúc nhất trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin được bước ra đài hạnh phúc Đại Hoàng Nam. Vâng, ngày vui hạnh phúc là đây, nhà tình muôn gõ đắm say lòng người, bàn tay nắm lấy bàn tay dìu nhau đi đến thiên đường tình yêu. Nơi ấy hoa nở trên cây, đôi ta xây mộng bên nhau suốt đời. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, và đây là đôi tân lang và tân gia nhân thật lộng lẫy nhất, hạnh phúc nhất, rạng ngời nhất trong buổi tiệc hôm nay. Đó là cô dâu Cẩm Mai Sánh Duyên cùng chú rể Hoàng Nam xin được cúi đầu ra mắt toàn thể quý vị các bạn một tràng pháo tay thật lớn để chào đón. Hoa đẹp nhất hoa hồng, đời người con gái đẹp ngày hôm nay. Một ngày em được tái sinh, em là tia nắng bình minh tuyệt vời. Quân và để hòa lẫn bầu không khí vui tươi của buổi mừng mặt hôm nay, mừng ngày thành hôn cho Cẩm Mai và Hoàng Nam. Một lần nữa xin đầu xin thay mặt cho gia đình, mời tất cả quý vị của chúng ta hãy cùng nâng ly thật cao, dâu cho thật to và uống cho thật cạn để chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho cô dâu và chú rể điển Việt. Nào nâng ly lên, một hai ba. Xin cảm ơn rất nhiều ạ. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu
cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Đã qua rồi những ngày thương nhớ, đã qua đi những đêm lén hẹn hò. Giờ tay trong tay anh làm chú rể, giờ tay trong tay em làm cô dâu. Bên đoàn phòng anh chờ em đó, ước chân son anh cướp em về. Từ nay bên em anh là dê quý, từ nay bên anh em là dâu hoa. Cô dâu tôi cưới trong thảo cưới mới, bên chú gì ngồi quá đẹp đôi. Họ hàng ai bên ai mà tổ cước thế, xin gái người thật quá dễ thương. Kính chúc hai họ từ nay thêm gắn bó, để tôi sẽ chiều luôn sống được yên vui. Được nàng dâu ngoan thay chồng chúng bao hiếu, được chú gì hiền thay thế con trai. Kính chúc cha mẹ bên chú dê, kính chúc cha mẹ bên cô dâu. Từ nay an thang vàng dự những ý muốn, từ nay thăng hoa trong suốt cuộc đời.
nhà, khép đôi mi cùng mơ giường, đôi khi mơ cùng mơ giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Còn ánh mắt đây sáng long lanh, như trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dưới góc kia trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón nữa. Ta giờ đây chung trên mây, ta cùng đón tương lai. Ta cầm tay, ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó, dù mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là chiếc xe nắng lại. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, dòng chung nhau một đời.